Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Bình thường mà mình chiên cá, mình hay cho muối vào trực tiếp để mình ướp cá. Với cái cách ướp cá theo cách cũ thì mình sẽ không kiểm soát được cái độ mặn. Hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách ướp cá theo cách mới này. Cá rất là tươi ngon và khi mình ăn rất là vừa ăn, không có bị mặn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ hai cách. Một là khi mình ướp xong mình chiên, hai nữa là mình sẽ làm cá một nắng. Mình sẽ cho vô thau khoảng 1 lít nước. Thì cũng tùy theo cái số lượng cá mà mình cho nước ít hay nhiều nha. Tiếp theo, mình sẽ cho vô đây 2 muỗng canh muối hột. Khuấy lên cho muối nó tan ra. Nếu mình thích có độ mặn nhiều thì mình cho muối nhiều hơn một chút. Mình muối cá chiên theo cách này nè, bao ngon bá cháy luôn á. Mà làm mồi nhậu là bảo đảm bao phê luôn. Bao xỉn luôn đó nha. Giờ mình lấy lên một tí xíu nước, mình nêm. Mình thấy nó vừa thì mình cho cá vô. Nếu nó hơi lạc thì mình cho thêm muối vô nha. Việt Nguyễn thấy nó cũng vừa rồi, nên bây giờ mình cho cá vô luôn. Anh chị mình thích ăn đậm đà thì mình cho thêm muối, còn không thì thôi. Để con cá nó được đậm đà, mình có thể khứa thêm vài đường nữa, cho nó thấm cái muối vào bên trong. 2 con cá điêu hồng này mình mua là 1 ký, mình làm sạch rồi, chắc nó còn 800 gram. Mấy anh em mà ướp cá theo kiểu này nè, bảo đảm là không có sai là không có về luôn á. Sai quắc cần câu luôn. Giờ mình sẽ ngâm cá trong nước muối này 30 phút. Mình ngâm ở trong nước muối như vậy nè. Khi mình chiên con cá thịt nó rất là dai, nó rất là ngon. 2 con cá điêu hồng ở đây, mình ngâm cũng được 30 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt ra. Mình ướp cá theo cách này với cá đồng hoặc là cá biển thì đều được nha. Mình vớt ra, mình cho nó qua cái rổ để cho nó ráo bớt nước. Việt Nguyễn ướp cá đó, cho thêm một cái loại lá vô nữa. Nó rất là thơm khi mình chiên hoặc là mình nướng. Cá nó cũng ráo bớt nước rồi. Bây giờ mình sẽ cho nó qua một cái dĩa. Mình sẽ cho thêm một ít gia vị nữa để con cá nó được thơm ngon hơn. Cá mình ngâm ở trong nước muối thì nó cũng đã đậm đà rồi. Tuy nhiên là mình cho thêm một miếng bột ngọt nữa để cho cái lượng muối và bột ngọt nó được dung hòa với nhau. Anh chị mình không thích dùng bột ngọt thì mình khỏi cho vô nha. Nhưng mà Việt Nguyễn thấy cho vô thêm có một xíu cũng không vấn đề gì hết. Mình rắc thêm miếng tiêu nữa cho nó thơm. Tiêu nó sẽ khử bớt cái mùi tanh của cá. Để con cá của mình khi chiên nó được thơm ngon, như lúc đầu mà Việt Nguyễn có nói thì mình sẽ cho vô một ít lá hương thảo. Cái lá hương thảo này mình chiên cá nó rất là thơm. Cái lá hương thảo mình không cần cắt nhuyễn đâu, mình cắt từng khúc nè, cho vào trong cái bụng của con cá. Nếu anh chị mình không có lá hương thảo thì mình cũng có thể cho tỏi hoặc là vài ba cái nhánh sả vô khi mình chiên lên nó sẽ rất là thơm. Nhưng mà mình có cái lá hương thảo thì nó sẽ thơm và ngon hơn rất là nhiều. Khi mình chiên cá nó vàng rồi, mình có thể lấy cái lá hương thảo ra. Với cái cách mà mình ướp cá bằng nước như thế này là bao ngon luôn, nó không có bị mặn. Do mình kiểm soát được cái độ mặn nên khi mình chiên lên nó rất là ngon. Bây giờ mình sẽ làm cá điêu hồng một nắng. Có rất nhiều bạn yêu cầu Việt Nguyễn làm cái cá khô, nhưng mà hôm nay mình chỉ làm cái khô một nắng thôi nha. Làm khô một nắng từ cá điêu hồng. Mình sẽ cho vô đây 1 muỗng canh muối hạt. Do con cá mình xẻ thịt ra rồi nên mình sẽ sử dụng ít nước và mình sẽ cho ít muối lại. Nước Việt Nguyễn chế vô khoảng 700ml. Thay vậy thôi mình cho thêm nửa muỗng canh muối nữa là khoảng 1,5 muỗng muối nha, để cho nó vừa ăn nó đậm đà. Giờ mình cũng khuấy lên cho cái lượng muối nó tan ra, rồi mình cũng ngâm khoảng 30 phút. Với cái cách làm cá khô một nắng hôm nay khi mình phơi là không có một con ruồi hoặc là con côn trùng nào nó dám bâu vô hết. Cá mình ngâm ở trong nước muối cũng được 30 phút rồi. Giờ mình sẽ lấy ra luôn. Lấy cá ra, mình cho nó vô một cái rổ cho nó ráo bớt nước nha. Mình chờ cá nó ráo bớt nước rồi mình sẽ đi ướp cái phần cá này. Mình cho vô đây một tí xíu bột ngọt. Bột ngọt mình chấm vô 2 ngón tay mình rắc lên cái phần thịt cá cho nó đều. Việt Nguyễn sử dụng bột ngọt có tí xíu nên khi mình dùng nó cũng không có vấn đề gì hết. Mình sử dụng cái lượng vừa đủ thì nó cũng an toàn. Mình cũng rắc thêm một ít tiêu cho nó thơm. Mình ướp gia vị như vậy nè, khi mình phơi một nắng cái con khô của mình nó rất là ngon.
Mình rắc thêm một ít ớt bột vô. Anh chị mình không dùng ớt á, thì mình khỏi cho vô cũng được nha. Mình có thể cho thêm một ít tỏi băm. Mình băm cái phần tỏi xong mình cho vô mình ướp luôn. Tuy nhiên là hôm nay Việt Nguyễn không có dùng tỏi. Mình sẽ cho vô đây một ít lá hương thảo. Cái lá hương thảo này anh chị mình sẽ cắt nhuyễn ra. Mình làm cái cá khô mà mình ướp thêm cái lá hương thảo này. Trong cái quá trình mình phơi á, là không có một cái con ruồi hoặc là côn trùng nào mà nó dám bâu vào cái cá khô của mình hết. Giờ mình sẽ lấy cái lá hương thảo, mình sẽ chà từ bên trong ra bên ngoài của cái thân con cá luôn. Cá điêu hồng một nắng, anh chị mình phơi xong rồi mình chiên lên á, mình ăn với cơm nóng rất là ngon luôn. Mà cái món này á, mình làm cái mồi nhậu á, nó càng bén mồi hơn nữa. Còn em này, nãy quên khứa nữa, để giờ khứa ra để cho nó thấm gia vị luôn. Mình không khứa ra cũng được, mà mình khứa ra như vậy thì cái gia vị nó sẽ thấm đều vào bên trong. Con cá của mình chiên lên nó sẽ ngon hơn. Thay vì mình phải khứa con cá ngay lúc đầu, lúc mà mình ngâm nước muối á, thì con cá nó sẽ thấm ngon hơn. Giờ mình sẽ đặt cái con cá lên cái khay. Mình sẽ phơi con cá này một nắng. Nếu mình có thời gian á, thì mình phơi một nắng. Còn không có thì anh chị em mình phơi chừng 2-3 tiếng thôi. Rồi mình lấy vô, mình cho nó vào ngăn đông, mình bảo quản. Ở bên dưới cái khay á, mình có cái mâm nữa để cho nó nhiễu nước xuống. Vì trong cái quá trình mình phơi, nó sẽ bị nhiễu nước thì có cái mâm nó hứng nước luôn. Để đỡ trên mái nhà phơi, trong quá trình mình phơi á, là sẽ không có một con ruồi hoặc là côn trùng nào mà nó bâu vô hết. Cá ở đây mình phơi được mới có 2 tiếng thôi. Bây giờ trời cũng ui ui rồi, đang chuyển mưa quá chừng luôn. Nên bây giờ mình sẽ lấy cá mình cho vô cái hộp, mình sẽ bảo quản trong ngăn đông. Cá một nắng thì anh chị em mình phải bảo quản trong ngăn đông, tại vì nó chưa có được khô á, mình để bên ngoài hoặc là ngăn mát á, thì nó sẽ không đủ nhiệt độ, nó sẽ làm hư con cá của mình. Bây giờ mà mình đi chiên ăn với cơm nóng nữa, ta nói ngon kể gì nói luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.